cái nước kia ra đi. Cái nước này là xếp rồi. Gì chả ớt là nó thấy đây rồi. Cái này ớt to thế này. Đó là biết cái ốp la rồi. Này mới cả đời đi nhậu này là thì nó mua cái nó làm Khoa học nó đi chát này. Nước mồi này em đặt thêm mấy con heo mấy gà vô đây nó ăn thật nước mồi nữa. cái này mà bây giờ chẳng vô tay. Gà này. Nó nằm đâu ra? Trong gà một cái. Gà gì? Được luôn đấy nha. Đây chưa nở à? Mới cho thêm nước mà. Đồ này dùng đậu non nhiều nhỉ? Không, không biết là món.
Không lại có cái mùa qua chung với mùa đặt này là chữa em sống này nóng vậy. chiên, trứng chiên, trứng gà chiên thì đây là cá rất chuyên nghiệp. Con mật lên luôn. Không giờ mà đây.
này có đeo bệnh gì không? Đúng rồi đúng không? Hồi đó mà kia cái chị đâu được cầm đâu, cầm gì? Rồi cho thịt về kho đi, cho thịt về kho đi. Kho thịt đây. Bếp lên mà bếp lên. Bếp lên nè. Cái đó luộc sau nó nhanh mềm hiểu không? Cái đổ luôn được rồi á. Thì từ từ đổ của em. Nó keo. Cái này là cái bánh của mình là cái rồng á.